Xin mến chào các bạn ha. Hôm nay để Nhã đi kiếm mấy cây cày khủng quay cho các bạn xem á. Đến đây gặp cái con Ferguson hơn 100 mã lực ha, mừng quá, nói lắp bắp luôn. Rồi giờ Nhã đi dài lại đó, coi cái chiếc Ferguson này là cái loại gì nha các bạn. Đất ơi, phải lội ra cái đường này, lội qua cái đường này, lội qua cái chiếc Ferguson, quay cận cảnh ha cho các bạn xem. Đó, bốc khối luôn, chú mới đốt đồng để mà chạy cho nó giữ. Thấy không, khủng long ha. Ferguson các bạn ơi, Massey Ferguson 1114 đó, nó sới nè, tơi lên luôn ha. Dữ thiệt. Tơi lên luôn. Con này gọi là khủng long đó các bạn. Chùm cận cảnh luôn ha. Ồ, nó xới đất đã quá. Thấy không, mấy cày ha. Cái chiếc này bình thường có lẽ là dùng để kéo mì á các bạn, kéo mì ha, ở lòng hồ Dầu Tiếng. Thì bây giờ nó tận dụng để mà nó xới đất, ở xứ Tây Ninh ha, dữ thiệt. Ở tỉnh Tây Ninh. Rồi để nhìn coi cảnh xung quanh đây ha, có gì hay nữa để ghi hình cho các bạn xem. Wow, phía bên kia nghe cái tiếng máy của máy cắt lúa các bạn. Máy cắt lúa, không biết máy cắt lúa gì đây ta. Đi tèn tèn qua bên bển thử coi sao, có mấy gì khủng hay không ha. Bạn biết không là ở Tây Ninh á, thường người ta cắt bằng máy Kubota DC60, DC70 ha. DC60, DC70 hiếm lắm mới có Kubota 105 đó. Lắm mới có. Rồi bây giờ đi tèn tèn ha, rồi cho các bạn xem. Như có bánh đó anh Vũ, ăn lấy ăn. Đâu? Nó lặt vặt. Má ăn bỏ dưới đường, sắp lên trên treo xe bỏ đó. Để đó chút xuống ăn nữa cha. Đó các bạn, bên đây nè, đi có chiếc Kubota nữa nè. Ta ha. Nó nằm trong cái góc đây. Con Kubota này nó chạy cũng dữ rồi chứ. Chiến ha. Kubota này dạng lớn các bạn ơi. Nó màu hồng nha. Hình như cái này không phải Kubota mà là Yanma thì phải. Ồ, không lẽ cái chiếc này là chiếc gần tỷ ta. Ồ đúng rồi các bạn ơi, cái này là chiếc gần tỷ ha, Yanma 850. Rồi nhớ thấy số hiệu nó rồi nè, Yanma 850 luôn á. Chạy cũng chiến quá ha.